Sau những ngày hè rực rỡ, một hành trình mới lại bắt đầu. Chào đón những bước chân đầy háo hức. Chào đón các em trở về mái trường thân yêu. Chào mừng chúng ta đến với một năm học mới. Một thế giới tri thức kỳ diệu đang mở ra, chờ các em khám phá. Hãy tò mò, khám phá, sáng tạo và tìm ra điều mới mẻ mỗi ngày. Hãy tự tin theo đuổi ước mơ và vươn tới những chân trời mới. Cùng học tập, cùng sẻ chia, cùng yêu thương và cùng nhau trưởng thành. Mỗi ngày đến trường, một mầm xanh tri thức lại lớn lên và tỏa sáng. Hãy để những ước mơ hôm nay thắp sáng tương lai ngày mai. Một hành trình mới đã bắt đầu. Hãy cùng nhau học tập, khám phá và tỏa sáng. Chào năm học mới. Chúc thầy cô và các em một hành trình thật rực rỡ và thành công.